Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay mình tiếp tục chia sẻ một cái món bánh ngon từ bột mì. Không có cần nướng luôn mà không có bị ngán, không hấp, không nướng, làm đơn giản lắm. Còn ngon hơn bánh mì nữa đó. Nếu mà bạn nào không có lò nướng cũng có thể áp dụng cách này để ăn ha. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem nè. Đầu tiên mình dùng ở đây 300g bột mì, cái loại bột mì nào cũng được. Và 170ml sữa tươi nha, mình dùng luôn cái loại có đường tại vì bánh này nó ngọt. Thêm bơ thực vật nè, muỗng cà phê men khô, cái loại men này là men ngọt lại làm bánh mì, kết hợp với một chút muối và 2 muỗng canh đường thôi, bánh ngọt lợ lợ chứ không ngọt nhiều. Rồi cho vào trong cái thau 2 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê men, 170ml sữa tươi có đường. Và bây giờ mình trộn lên cái nha, cho cái phần đường này nó tan ra. Đường á thì mình cho tùy ý, nhưng mà nếu các bạn thích ngọt nhiều á, cái lượng đường nó cũng ra nước, mà ngọt nhiều quá có thể giảm sữa tươi lại. Bánh này mình làm nó có độ ngọt vừa vừa lợ lợ, kết hợp với cái mùi bơ á, nó thơm thơm. Trộn đều cho nó tan đường ra, rồi cái mình hãy lấy bột mình cho vô, vậy thì nó dễ trộn. Tại vì đường này mình làm hơi đường to nè, các bạn dùng đường nhuyễn thì nó dễ hơn. Thêm chút muối, rồi trộn lên. Bánh này một chút nữa mình có thể thêm phần nhân, cho nên là mình không làm ngọt quá. Sữa tươi thì nó cũng có độ ngọt rồi, cho nên kết hợp với 2 muỗng canh đường nữa là nó ngon, làm ra một chút nó mềm. Bánh mì ngọt mà các bạn thấy có bơ và có đường thì độ ngọt nó nhiều hơn, còn làm bánh mì mặn thì nó không có độ ngọt nên là nó không có được mềm, nó sẽ giòn. Mình nhồi cho nó quyện thành cục bột nha. Bột vậy là nó vừa cái độ ẩm cũng vừa, chứ nó không quá mềm đâu. Mình nhồi sơn cái đi, cho các sợi protein ở trong bột nó giãn nở ra thì khối bột của mình nó sẽ mịn. Các bạn gập vậy nè, gập khoảng vài lần để cho bột của mình nó mịn da nhanh. Mình gập một chút xíu rồi có thể để 5 phút sau các bạn quay trở lại mình gập bột thêm một lần nữa, thì cái khối bột của mình nó mịn da, thì khi mà mình ủ nó dễ nở. Rồi để yên chờ 1 cho đến 2 tiếng. Mình để ở đây 1,5 tiếng đồng hồ nè, thì mình thấy cục bột mà nó nở lên gấp đôi. Đây, vậy là bột của mình nó đã nở thành công nha. Tùy theo trời lạnh hay nóng đó. Nếu mà trời lạnh quá thì các bạn để 2 tiếng cho nó ra cái mặt phẳng. Mình gập bột lại một chút xíu thì các bạn thấy cái phần da bột nó láng mịn luôn. Thêm lên đây một ít bột mì khô để các bạn cán bột nó dễ. Làm bánh mà các bạn dùng cái loại bột cán, bột nào thì mình cứ dùng cái bột khô loại đó luôn. Quét lên trên bột này 1 muỗng cà phê bơ ha. Mình dùng bơ này thì nó thơm. Các bạn dùng bơ lạc cũng được, hoặc là bơ có muối cũng được, tùy ý Quét đều rồi cái cuộn nó lại. Mình cuộn vậy là cái bánh của mình ra nó có lớp. Đây, bột lúc này nó sẽ hơi co co một chút. Các bạn tráng nhẹ nhẹ ra để cho nó giãn ra ha. Nhớ phủ bột khô cho nó đừng có bị dính. Kéo ra một chút cho nó co giãn. Bột mà thường mà các bạn thấy nó hay bị co là do bột của mình nó nở nhiều quá đó. Các bạn phủ thêm bột khô để giảm cái độ nở lại, thì các bạn cán nó không có bị co. Cán cho nó mỏng rồi bây giờ mình sẽ cắt nha. Mình đã quét một lớp bơ ở giữa, thì khi cuộn bột lại nó sẽ tách lớp. Các bạn làm theo mình để ra cái hình dạng bánh đẹp, hoặc là chia thành những cái cục bột tròn, rồi mình làm cái hình dạng tròn cũng được luôn, tùy ý thích Sau đó thì mình cán hơi mỏng nhẹ thôi, không cần phải mỏng quá nha. Có bơ ở chính giữa nên nó hơi dính nè. Để yên vậy thì chút mình cuộn nó mới bám chặt, đừng có phủ thêm bột khô nữa. Còn đây là nho khô. Nho khô các bạn rửa sơ với nước để cho nó ráo. Mình sẽ cho cái phần nhân ở bên trong là nho khô. Ngoài nho khô thì các bạn cho các loại hạt cũng ngon, hoặc là nhân ngọt sô cô la cũng ngon luôn ha.
hay là kem trứng cũng ngon nữa, tùy ý thích à. Nhà có nho khô nên mình làm cho nó nhanh nè, và có nho cũng tốt. Rồi cuối cùng là cái mép này các bạn cho nó bám chặt, làm tiếp ha. Những cái dụng cụ làm bếp, làm bánh và đồ dùng cá nhân thì các bạn mình để đường link ở trong phần mô tả video nha, mua ủng hộ mình ha. Đường link nó liên kết qua trang Shopee á, các bạn qua bên trang Shopee rồi cái mình mua các sản phẩm ủng hộ kênh Alo Trà Vinh nha. Mình gói xong hết rồi nè. Đây cái bánh nhìn thấy cưng quá ha, một hình dạng mới lạ. Gói xong các bạn chờ khoảng 15 phút nữa cho cái bột của mình nó nở trở lại, rồi mình hãy đem chiên thì nó mới ngon. Để mức lửa dầu thấp thôi ha, mình không có chiên ngập dầu đâu, chiên vậy cho nó đừng có ngán, ngập dầu sợ nó ngán quá. Mình chiên áp chảo với lửa vừa để cho các mặt bánh nó chín vàng đều. Nhớ là đừng có để lửa cao, hoặc là các bạn dùng một ít dầu mình áp chảo cũng ngon luôn nữa. Dầu nó hơi nhiều một chút thì mình khỏi cần đậy nắp, và khi nó vàng thì các bạn cứ lật mình trở bề nó là được à. Mình lật qua 4 mặt bánh luôn để cho bánh của mình nó chín kỹ ở bên trong, nhưng mà nó không bị ngán dầu. Còn nướng thì các bạn quét một ít dầu vào chảo mình nướng ở mức lửa thấp, đậy nắp lại, bánh nó vẫn chín ngon luôn. Bánh vàng rồi thì bây giờ mình sẽ gấp nó ra nha, bỏ qua bên miếng giấy thấm dầu để cho nó rút hết cái phần dầu thừa ở trong bánh. Bánh làm xong thì mình sẽ để nó ra. Cái bánh các bạn gấp lên nó nhẹ tay lắm, nó xốp á, nó nhẹ và nó mềm. Một cái cách mới lạ, không cần nướng mà cũng không có cần phải hấp luôn nữa, nhưng mà không có bị ngán dầu các bạn nha. Mình đã hút cái phần dầu thừa bằng cái miếng giấy rồi đó, nên là nó không có bị rút nhiều dầu ở bên trong quá đâu. Nhưng mà ngoài ra thì các bạn hấp hay nướng gì cũng được, tùy ý thích à. Đây bên trong mềm xốp nè, nó có lớp luôn, tách lớp ra nhiều lớp ở bên trong. Ở bên trong mình có cho nho nè, nên là ăn cũng ngon nữa, nó lạ lạ miệng. Các lớp tách dễ dàng và thơm cái mùi bơ. Ngọt lợ lợ nha, không có quá ngọt đâu, nên là các bạn ăn cái này ngon lắm, không có bị ngán. Dễ làm mà ngon miệng thì ai ai cũng sẽ có được cái món bánh ngon chỉ với bột mì ngay tại nhà thưởng thức. Thì bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng bấm đăng ký ủng hộ kênh và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh giúp mình với nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.